Trời ơi. Rồi, gọi là riêu tôm. Nhưng mà chị gọi đây là quen là riêu cua. Chị gọi là chả cua không à. Chả cua nhưng mà giả cua. Không có cua nha mọi người, chị nói không có cua, tôm thôi. Rồi, sao em? trời ơi, em nói thiệt là cái nồi của chị nó rất là khủng bố. Chị xài mấy ký huyết? 7 ký huyết, 5 ký đậu hũ. Gia Phú xin chào quý cô chú, anh chị và tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ kiếm một món ăn sáng mà Phú thấy cái món này hiếm, không, ít người bán. Hiện nay thì Phú đang ở Lê Hồng Phong, đường vẫn còn vắng, chạy khá mát. Đây, bây giờ Phú sẽ quẹo qua Ngô Gia Tự để đi vô đường về hướng Thông Bạc. Phú đang ở ngay chỗ vòng xoay Nguyễn Tri Phương và Ngô Gia Tự. Ngay vòng xoay này hình như họ đang trùng tu lại. Phú gọi quen là vòng xoay Nguyễn Tri Phương rồi. Bây giờ trước chúng ta vô không, vẫn là Ngô Gia Tự. Hết cái đường Ngô Gia Tự này mới quẹo qua Hồng Bàng. Trước mặt mọi người là Thuận Kiều Plaza, đã đổi mới màu hơn nhưng mà vẫn chưa có ai ở. Chỉ có ở dưới là vẫn còn bán đồ, hiện nay là có bán đồ ăn nó tấp nập hơn so với một khoảng thời gian vắng lặng. Bây giờ Phú đã quẹo vô đường Châu Văn Liêm. Châu Văn Liêm chúng ta sẽ quẹo vô đường này là đường Trần Hưng Đạo, đối diện với Thương xá Đồng Khánh. Chị ngày hôm nay chị bán 7 ngày 7 món. Thì hôm nay là thứ 3. Đây. Đó. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì bây giờ là gần 7 giờ sáng. Phú đang ở ngay Thương xá Đồng Khánh, 475-473 đường Trần Hưng Đạo B. Thì đây là một địa điểm mà mình đã từng quay một món rồi, đó là quán của chị Dung, 7 ngày 7 món. Thì bữa nay là chủ nhật, chị bán duy nhất, chỉ có chủ nhật thì chị bán bún riêu thôi. Nên ngày hôm nay chúng ta sẽ khám phá nồi bún riêu của chị. Cái nồi bún riêu rất là khủng bố, mà rất là phải nói là nhìn là thấy đã con mắt. Lần đầu tiên tôi thấy cái nồi nó bự như vậy. Rồi, thì bây giờ chắc là mời cả nhà chúng ta vào trong xem chị Dung bán cái bún riêu này nó như thế nào nha. Nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, giới thiệu với người, chị Dung đã từng xuất hiện trên kênh của chúng ta với món bún mắm. Ngày hôm nay thì em đến đây em thưởng thức món bún riêu của chị. Làm rau đi Mai. Dạ. Bây giờ chị đang bán một tô cho khách đúng không ạ? Chị đang làm cho khách nè. Đây. Có giò, có huyết, có chả. Chả lụa, chả cua. Con này là chị bán bao nhiêu? 40 em. 40. Vậy là nó vẫn bằng giá. Nó đồng giá hết. Đồng giá hết. Chỉ có gà đùi vậy á thì nó thêm 10.000 thôi. Dạ. Bún riêu này thì thường chị bán tới mấy giờ? Chị bán tới 9 giờ hết rồi. 9 giờ hết rồi ha. Bữa nay chủ nhật thì chắc hơi trễ chút. Đó, cái nồi nước lèo khủng không mọi người? Trời ơi. Lần đầu tiên em thấy cái nồi bún riêu vậy à? bự mà nó
đầy đủ màu vậy luôn á. Bơn chị Tư. Đây là cái tủ giò này chị. Ở trên là giò gân, ở dưới là giò thịt hả chị? Tại vì bên đây chị chất giò gân cho chị dễ lấy. Dạ. Giò gân nó ít hơn giò thịt nó nhiều hơn. Dạ, thì nhưng mà 40.000 thì là mình lựa đúng không? Không, có nhiều người ta ăn giò thịt, có nhiều người ta ăn giò gân. Dạ. Thì giò thịt thì mình lấy giò thịt thì Dạ. cũng 40 thôi. Dạ. Giò này là chị nấu từ sớm trong nồi nước lệ. Chị nấu rồi chị vớt lên, chị lấy nước nó mới ngọt. Dạ. Wow. Rồi chị có hầm xương chỏng nữa. Trong đây còn xương không? Còn. Đâu chị vớt cho em coi với. Dạ, chị khoái hầm xương quá ha. Cái nào chị cũng hầm xương vô đó. Trời ơi. Cục riêu kìa. Nhiều lắm. Nhưng mà giờ vớt là nó mắc kẹt chả cua. Dạ. Chả cua hả chị? Chả cua. Đâu? Chả riêu á. Thay vì mình kêu chả riêu thì chị kêu chả cua. Là cái cục này đúng không? Đúng rồi. Tức là trong đó có gì chị? Trong này hả? Dạ. Thịt bằm, tôm khô. Dạ. Chả cua với huyết hả chị? Chị luôn á. Rồi. Không huyết hả? Huyết. Chả cua với huyết. Thịt, trứng. Là mà có cua không? Giả cua thôi. Giả thôi. Chả cua thôi đúng không? Mình gọi là chả cua thôi chứ thật ra là chả tôm. Dạ, chả tôm. Mình đâu có cua đồng hả chị? Không, chị không có nấu cua đồng. Chị không có nấu cua đồng. Chị nấu là tôm khô, thịt bằm. Đấy chị mới Cái nồi khủng bố thật. Ủa chị nấu vậy? Chị nấu sao ta? Cái nồi nước này là chị nấu xương trước hả? Chị hầm xương, chị luộc giò trước, chị vớt giò ra, xương còn nằm trong nồi. Dạ. Bưng. Rồi mấy cái này? Mấy cái này là sáng chị mới làm. Là bỏ một lượt vô luôn hả? Trời ơi. Cho chị đổ nước vô. Dạ. Nó cạn rồi. Nước lèo đúng, nồi nước lèo ở ngoài cũng có cà chua, hành lá sẵn luôn. Coi ai kêu kìa. Cái này có ai mua riêu không của chị không? Có chứ. Mua riêu đem về không hả? Dạ. Không. Không bán. Không bán. Không có đủ. Không đủ. Của em lấy đầy đủ luôn em trai ha. Một phần không giò. Rồi kết tô luôn, tô ít cuốn. Để gì không cột lẹ lẹ tay mẹ em ở đâu làm nhớ mẹ em cái. Rồi lấy cái mâm nhỏ em đi. Nãy giờ vẫn quay hả bạn? Lấy vừa quay đó bạn. Là thấy được vớt cái viên cho mọi người xem không? Ok bạn. Lát hồi nhờ chị vớt tiếp cục này. Ủa chị, cho em hỏi cái này chị có bán lẻ không? Bán đem về không á hả? Dạ, hoặc là người ta ăn thêm á? Có chứ. Bán làm sao? Thì người ta ăn thêm thì mình tính thêm. Một cái giò là... Cục giò vậy 15.000. Dạ, thịt gân gì cũng vậy đúng không? Thịt gân gì cũng vậy. Đây có chả, dưới đây nãy giờ có chả. Chả lụa. Một là chả đúng không chị? Chả lụa, chả tiêu. Hai loại chả chứ. Chả tiêu nữa. Chả tiêu. Miếng tam giác là chả lụa mọi người. Miếng chả lụa, đúng rồi, miếng tròn là chả tiêu. Rồi, trời ơi. Rồi, gọi là riêu tôm. Nhưng mà chị gọi đây là quen là riêu cua. Chị gọi là chả cua không à. Chả cua. Chả cua nhưng mà giả cua. Không có cua nha mọi người, chị nói. Không có cua, tôm thôi. Wow. Giả cua thôi, tại mình quen mình gọi là chả cua. Dạ. Thịt bằm, tôm khô, Trứng. Là mình đâu có sử dụng đậu hũ đâu có gì. Không. Có nhiều người ta bóp đậu hũ vô mà chị không. Dạ. Mọi người ơi, thì chị bán mang về có bán riêu không 40.000. Nói chung là đồng giá 40.000, mọi người ăn như thế nào thì chị sẽ Dạ 160 không? thay đổi cái định lượng đồ ăn. Chị dùng cái cây nóc thấy là khoái rồi. Sao em? Trời ơi, em nói thì là cái nồi của chị nó rất là khủng bố. Chị xài mấy ký huyết? 7 kg huyết, 5 kg đậu hũ. Cà là 7 kg. Cà 7 kg. Xương nè. Xương nè. Nè. Đó chị hầm xương giá, xương đồ vô nhiều lắm bởi vì nước lèo nó ngọt. Nước lèo ngọt xương chứ không có phải ngọt kiểu. Không có ngọt kiểu mà bà cái đúng rồi. Cái viên này. Nè.
mấy ký thịt này nọ. Cái này là nhiều á, cái này cả chục ký á. Rồi mẹ làm liền. Thôi mình cũng ăn thôi. Rồi ăn nha, chị nấu nha. Chị bán là 2 ngày cha thì chị nghỉ đúng không chị? Đúng rồi. 6 giờ đến 9 giờ sáng. Bạn ăn gì con? Chỉ có chủ nhật là bán bún riêu thôi nha mọi người. Đúng không chị Dung? Vậy hả? Duy nhất chủ nhật là bà chỉ bán bún riêu thôi đúng không? Đúng rồi. Vô. Rồi, đợi nãy giờ mình đã được ăn. Ăn giờ gân nha, Em ăn giờ gân. Để chị lựa cục giờ gân nào ngon cho. Chậm tay. Chậm. Mình thì làm nhanh đó thì kêu chậm tay. Rồi của em đây. Em 2 loại chả đi. Rồi, 2 loại ha. Chị thấy chả này ngon chị mới lấy cho em đó. Hả? Chả tiêu ngon hơn. Đúng rồi. Cái gì đi cho nó phong phú. Rồi, để quay phim cái. 40.000. Đây là cái tô của em là 40. Làm ai của em ngồi đâu nằm ai? Đây em ngồi Chụm bên đây. rau cho em đi. Em ngồi góc cũ đây. Bên đây chị. Bên đây Mai ơi, bên đây. Họ đầy đủ hết, ba mình đem về đi. Vô. Trời ơi, chị bán quá trời đông luôn á mọi người. Để gán mà lấy được những hình ảnh hấp dẫn gửi mọi người là phải đợi, mỗi một đợt là phải đợi 10 tô. Rồi mình chị giãn ra ngưng mới quay được tiếp. Không dám làm phiền chị, vừa bán vừa hỏi, rất là khó. Rồi, thì bây giờ Gia Phú xin mời cả nhà, các chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô bún riêu của chị Dung. Tô bún riêu rất là hấp dẫn, mà cách nấu cũng chắc là cũng khác biệt ha mọi người. Mình thấy cũng sành xương. Đây, nếm bún riêu, nếm nước lèo trước. Wow, nước lèo của chị ngọt. Cái có cà chua nha, nhưng mà cái vị chua của nó là nó thoang thoảng ở trên lưỡi mình thôi. Ngọt của chị là ngọt xương, ngọt thanh. Rồi bây giờ bún riêu là phải có mắm tôm bỏ vô đây cho nước nó đậm đà thêm. Thực ra thì cái vị ngọt này nó vừa phải, nó thanh, cho nên nếu mà mọi người muốn nó thêm vị thì chúng ta thêm nước mắm hoặc thêm đường, thêm chanh nha. Nó hơi thiếu vị chua thì Phú cũng sẽ dắt một miếng chanh vô. Đó, sẽ hơi thiếu vị chua. Dễ. Chả chua đó. Phú bỏ rau luôn nha. Đây, rau muống giá bỏ vô luôn. Rồi, bây giờ là mình làm bún đậu mắm tôm nha mọi người. Dắt miếng chanh vô, mắm tôm. Đây là ớt ba tri nha. Ở đây chị sử dụng ớt ba tri. Quậy. Ta có một chén chấm ăn bún đậu mắm tôm. Vậy. Quên, tiền nếm mắm tôm không? Không. Thêm đường, thêm chanh vô. Đậm đà ngon à. Thêm miếng này vô nước lèo luôn. Đó. Vô. Đã bỏ thêm ớt vào tô bún riêu. Mà mọi người phải công nhận cái nồi của chị khủng ha. Dù chị nấu khủng như vậy mà cái vị cà chua nó lại không có nhiều, nhưng mà vẫn có vị chua mà ít thôi. Mình nhắc chanh thêm. Đây là chả lụa. Ngon. Chả chị ăn giòn. Cái vị nó nhiều quá. Gia vị cho miếng chả nó nhiều luôn. Nó ngọt. Quyết nè. Rất là mềm mới.
chả tiêu, nguyên hộp tiêu. Mở ra. Hai loại chảo của chị á, ăn nó rất là không có mùi thơm, không có gia vị rõ chứ không có bị lạc lạc. Tính ra nấu như chị thì cũng thấy cũng hay. Nó dạng ngọt hay vừa phải, gia vị thì đầy đủ. Bắt đầu mình tùy cái khẩu vị mình nêm thêm. Rồi cái tô bún nó sẽ đúng theo cái khẩu vị mình hơn. Đó. Đó. Bún đậu mắm tôm. Nó vui nha mọi người. Sợ người nước ngoài tao quay tao không biết, tao coi đến cái đoạn này thấy bún đậu mắm tôm tao nghĩ món này bún đậu mắm tôm, mình gọi vui thôi, đây là món bún riêu. Lẩu rất là đặc. Đậu béo không? Chùm cuối riêu. Đấy mọi người nha. Đúng là nó cảm giác cắn vô thịt. Thử nhiều cái là trứng à. Ăn nó ngậy. Thịt trứng này nó ngậy. Tôm khô à. Đặc thịt nha. Ngon luôn. Còn quên nữa, còn cục giò. Nãy giờ tưởng thấy đồ ăn. Cục giò. Giò này thì không quá to. Chơi nó đi bạn. Chơi nó thì cầm tay rồi. Tay thôi bạn. Ở cho nó nguội. Đó. Giò được đi spa rất là láng con. Được quát sạch sẽ. Mềm. Giờ mà mở tan cái phần mỡ da nó tan rồi. Như vậy là chúng ta thấy là tô bún riêu của chị đây là không có sử dụng cua nha mọi người, mà là riêu không có cua. Có thể nó sẽ hơi xàm tí xíu, nhưng đây là bún riêu kiểu miền Nam. Nấu kèo không? Hả? Nấu kèo miền Nam không? Nói này thật ra cũng hơi ấy á. Thật ra là miền Nam vẫn có nhiều kiểu, nhưng mà ý là thường thì miền Bắc người ta đúng cái món bún riêu với canh bún là của miền Bắc, người ta xài cái cua đồng xay. Thì một số chỗ họ vẫn nấu bún riêu theo kiểu cua đồng xay, mà ở đây là coi như là miền Nam, mà miền Nam theo kiểu của chị Dung. Mặt thịt cưng. Mình phải nói đúng là miền Nam của chị Dung nấu là từ xương nè, rồi riêu là riêu tôm, thịt, trứng đó. Ok. Rồi. Ok, xong rồi nha cả nhà ơi. Ngày hôm nay đã đến lại lần thứ hai qua quán của chị Dung để trải nghiệm món bún riêu của chị. Thì mình thấy là nồi bún riêu của chị rất là hấp dẫn. Với giá 40.000 thì có thể là nó sẽ hơi nhỉnh so với một số chỗ. Nhưng mà cái viên riêu đúng như chị nói là chị sử dụng thịt nè, tôm khô nè, trứng nè, và những cái nguyên liệu mà mình ăn á, mình cảm thấy nó rất là được chế biến kỹ càng, và nó cũng ngăn nắp chu đáo sạch sẽ nữa. Mọi người thấy quy trình bán của chị thì nó không có lộn xộn nhiều thứ quá, có người phụ chị để đứng bán thôi. Rồi
Thì hương vị nãy giờ Phú cũng có nói rồi, thì mọi người tới đây ăn thì mọi người cứ nêm nếm thêm vô để cho cái tô bún riêu mình nó đúng cái khẩu vị của mình hơn. Còn hương vị của nó là ngọt thanh, ít chua nha. Lần trước thì Phú quay bún mắm thì cũng có nhiều, mình thấy là cũng có nhiều dạng người như là không có thích cái cách nấu của cái tô, hay là với lại nó chê cái giá mắc. Nói chung là mỗi nơi mỗi giá, mỗi người mỗi vị nó sẽ có những cái khác nhau. Hy vọng là sẽ không có những bình luận quá khích. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.